Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một trong những cái vị bánh được yêu cầu rất là nhiều chỉ sau cái bánh quy thôi, đó là một chiếc bánh vị matcha. Vậy thì những ai đã yêu cầu thì hãy cố coi hết cái video nhé và cùng làm bánh với Nam nào. Đầu tiên thì trong một cái nồi xinh xinh, chúng ta sẽ đun chảy 120g bơ. Hôm nay thì thay vì để bơ mềm ở nhiệt độ phòng sau đó đánh bông lên thì mình đã thay bằng cách đun bơ. Và cuối cùng thì mình thấy chất lượng của bánh nó chả khác gì nhau á. Thế nên những người lười như mình thì cũng đừng quá lo lắng và cứ đun chảy ra thôi. Sau khi đã khuấy tan đường thì chúng ta sẽ lần lượt cho 2 quả trứng vào. Và nhớ là phải cho bơ nguội bớt ở nhiệt độ phòng thì khi mà chúng ta cho trứng vào thì nó mới không bị chí ngay lập tức nha. Cuối cùng thì chúng ta sẽ cho 2 tablespoon sữa chua Hy Lạp và rất là nhiều vanilla vào. Mặc dù thì đây là một chiếc bánh vị matcha, cơ mà việc chúng ta cho cái tinh dầu vani vào thì nó sẽ làm giảm bớt được cái độ tanh từ trứng và thành quả là bánh của chúng ta sẽ thơm hơn rất là nhiều. Tiếp theo thì chúng ta sẽ dây bột vào. Ở đây thì mình cho cả 3 loại bột vào một hũ luôn, và sau đó khi lúc mà chúng ta dây thì bột nó cũng tự hòa quyện với nhau mà, đỡ phải trộn mà edit thì dễ hơn rất là nhiều ha. Hôm trước cũng có một số bạn hỏi mình cái kỹ thuật phâu như thế nào cơ mà mình cũng không biết trả lời ra sao cả, vì với mình phâu nó cũng chả có gì để mà chỉ. Nó chỉ đơn giản là bạn dùng cái spatula bạn ấn từ dưới lên trên, từ dưới lên trên, chuyển động từ dưới lên trên thay vì chuyển động vòng tròn, là như thế gọi là phâu rồi. Hôm nay thì mình vẫn tiếp tục chia phần bột này ra làm 3 phần. Hôm nay thì chúng ta sẽ có khoảng 390g bột, thế nên thì mỗi cái mẻ bánh này sẽ có khoảng từ 125 đến 130g. Sau khi đã dàn đều bánh ra khắp khuôn thì chúng ta sẽ bọc một lớp giấy bạc vào và sau đó thì đem bánh đi hấp nha. Cái bánh hôm nay thì hấp sẽ tốn thời gian hơn đấy. Một mẻ bánh sẽ tốn khoảng 30 phút, thế nên tất cả để làm cả cái bánh này thì chúng ta sẽ tốn khoảng 90 phút cho thời gian hấp. Sau 30 phút thì lúc này bánh đã chín, chúng ta sẽ để ở trên cái giá nguội và đừng có động chạm gì vào cái bánh nhá, cứ để cho nó nguội thì nó sẽ tự động rơi xuống thôi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ là phần kem phủ xung quanh bánh. Thì đầu tiên chúng ta sẽ cho sô-cô-la trắng và sữa tươi vào một cái nồi. Ở một cái bát khác thì chúng ta sẽ cho gelatin và nước vào. Sau khi đổ nước vào tầm khoảng 1 phút thì gelatin sẽ hút hết nước và nó sẽ trở nên đặc như thế này này. Quay trở lại với cái nồi sữa chocolate thì chúng ta sẽ bắt đầu đun nó lên và đun cho đến khi nào sữa hơi ấm và sô-cô-la chảy hết là ok nha. Lúc này chúng ta sẽ cho nốt cái phần gelatin đã đông cứng vào và khuấy. Sau khi mọi thứ đã hòa tan thì chúng ta sẽ cho 1 tablespoon bột matcha vào và cứ tiếp tục khuấy đều thôi. Chúng ta cứ tiếp tục đun và khuấy cho đến khi nào bột matcha hoàn toàn tan nha. Vì bột matcha thì nó phải ở trong nước nóng ấy thì nó mới có thể tan được. Chúng ta sẽ cho 10g hoặc mọi người có thể hơn hoặc là giảm bớt cũng được, tùy vào khẩu vị của mọi người. Trong một cái ấu khác, chúng ta sẽ đánh bông 200ml topping cream. Và mọi người lưu ý là chúng ta luôn luôn chỉ đánh kem cho đến khi tầm khoảng 50 đến 60%, tức là khi nó hơi bông lên và nó hơi nổi vân ấy là ok rồi nha. Công thức kem mà chúng ta làm ngày hôm nay không phải là công thức kem phủ bánh thông thường, mà nó đúng hơn là một dạng mousse trà xanh ấy. Mình đã nảy ra cái ý tưởng làm mousse sau khi làm cái bánh sô-cô-la lần trước, thì kiểu cái bánh đấy cũng là một dạng kem mousse mà. Song hương vị của nó thì vẫn đậm đà mà kiểu nó cũng khá là khó chảy nữa, thế nên rất là hoàn hảo. Ở bước này thì mình có thêm mấy cái teaspoon bột matcha vào vì mình thấy cái màu xanh này nó hơi nhợt nhạt ấy, nhìn nó hơi giống màu min. Cơ mà cho từ từ thôi nhá, đừng có ham hố quá xong rồi đắng ngắt không ăn được thì lại đổ lỗi cho mình đó. Hỗn hợp cuối cùng sau khi mà chúng ta đã hòa quyện thì nó vẫn cứ lỏng như thế này thôi. Và đây là hỗn hợp mousse hoàn hảo nha. Nếu mà ở bước này chúng ta đánh bông mousse đến trạng thái đông cứng thì khi mà mousse nó se lại thì nó sẽ có rất là nhiều bọt khí kiểu rỗ rỗ ấy. Sau khi cho kem nghỉ 1 tiếng trong tủ mát thì kem nó đã se lại như thế này. Và đừng quá lo lắng, chúng ta chỉ cần đánh cho lại một xíu là kem sẽ mềm mượt lại thôi. Đó, như thế này này. Và giờ thì chỉ việc bỏ vào túi bắt kem và chúng ta sẽ bắt đầu trang trí thôi. Bước đầu tiên thì chúng ta sẽ cần cắt bỏ cái phần viền này vì cái phần này nó khá là xấu và nó cũng khá là sẫm màu ấy. Chúng ta sẽ cắt nó và lộ diện phần màu xanh mơn mởn bên trong. Sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành phủ bánh. Thì hôm nay mình không dùng nước đường thông thường mà mình có pha thêm một chút bột matcha vào và một chút sữa nữa thì nó thành matcha latte ấy, thì vị matcha nó sẽ đậm hơn, mình nghĩ thế.
Sau đó thì cứ tiến hành bắt kem như thông thường thôi. Và mình cuối cùng cũng rút ra được một mẹo siêu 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 quan trọng. Đó là hãy làm thật là nhiều kem vào. Kiểu bình thường khi mà mình trang trí bánh ấy thì mình cứ suốt ngày sợ kiểu nhỡ đâu nó đang làm dở xong nó hết kem mất thì làm sao. Thế là mình toàn bị rèn rèn ấy, thì mình chỉ dám cho một xíu thôi. Và kết quả là kem nó không đều á. Bên cạnh đó thì hôm trước cũng có một bạn đã chia sẻ trong phần comment là khi mà chúng ta chà phẳng mặt bánh ấy, sau đó thì chúng ta sẽ chà thành bánh đúng không? Thì cái kem ở phần thành nó sẽ bị đùn đùn hết lên ấy, thì chúng ta cứ để nguyên như thế ấy. Và sau đó thì chúng ta cho vào tủ đông. Thì khi mà sau khi chúng ta cho vào tủ đông thì cái phần kem này nó sẽ kiểu đông cứng lại ấy. Thì lúc đó chúng ta dùng một cái dao gạt gạt nó đi là xong luôn. Cơ mà rất tiếc thì trong cái video này mình vẫn chưa áp dụng được vì video mình đã quay trước khi cái comment đấy xuất hiện. Thế nên mẹo cuối cùng để có một chiếc bánh đẹp là hãy làm thật là nhiều nha. Cứ làm thật là nhiều rồi chúng ta sẽ bắt đầu quen tay và nó sẽ đẹp hơn mà. Hoặc là chúng ta sẽ bắt đầu lừa dối bản thân nhiều hơn và cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Cho phần trang trí cuối cùng thì chúng ta cứ dùng nốt cái phần kem còn lại. Mình cho vào hai cái đuôi mắt kem và sau đó thì cứ bắt bắt thôi. Phần kem mousse thì nó hơi chảy chảy một xíu cơ mà không sao đâu. Nhìn nó cũng xinh mà. Nhất là khi lên ảnh ấy, chỉ cần một xíu chỉnh sửa là nó sẽ đẹp lại thôi. Và tada, đây là thành quả cuối cùng. Trời ơi, màu xanh xinh xắn trong nắng mai. Và câu châm ngôn của ngày hôm nay sẽ là một bài thơ do mình tự nghĩ ra đó. Kiểu lúc mà nhìn thấy cái ánh nắng này tự nhiên trong lúc ngồi cắt cá ở quán sushi, mình kiểu wow, hay là làm một bài thơ vì như thế nhở. Vệt nắng chạm nơi ai ngừng hơi thở, ta chăn trở lặng trôi giữa dòng đời. Rồi một mai khi không còn thương nhớ, ta còn cớ để gặp lại nhau không? Cũng ra gì và này nọ phết nhỉ. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tận đây. Nếu như mọi người thấy video này hay và thú vị thì hãy thích cái video này và đăng ký cho kênh của mình nha. Và hãy làm thử cái bánh này nha vì nó cũng không khó lắm đâu. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye bye.